Nhật ký hành trình, ngày đầu tiên. Thời gian tiêu chuẩn trái đất lúc này đã không còn ý nghĩa gì nữa. Tôi vừa kích hoạt lõi động cơ ánh sáng. Không có những tiếng gầm rú đinh tai nhức óc, không có lực ép khủng khiếp bóp nghẹt lồng ngực như những cỗ máy đốt nhiên liệu hóa thạch nguyên thủy của thế kỷ 20. Mọi thứ diễn ra trong một sự tĩnh lặng tuyệt đối và êm ái đến lạ kỳ. Xuyên qua khung cửa kính trong suốt, tôi nhìn thấy quê hương của chúng ta. Một viên ngọc lam lốm đốm mây trắng lơ lửng giữa đại dương đen thẳm, đột ngột bị kéo giãn ra và biến mất vào hư vô chỉ trong 1/1000 của cái chớp mắt. Những vì sao xung quanh không còn là những điểm sáng tĩnh lặng trên bầu trời đêm. Dưới gia tốc kinh hoàng này, chúng hóa thành những vệt sáng sắc lẹm vút qua hai bên mạn tàu như một cơn mưa ánh sáng bất tận. Chúng ta đã chạm ngưỡng 300.000 km trên một giây, vận tốc tuyệt đối của ánh sáng trong chân không. Cảm giác lúc này thật phi thực tế. Tôi đang uống một ngụm nước trong khi bản thân đang xẽ toạc các định luật không gian. Phía trước tôi, một khối cầu xám xịt với những miệng núi lửa lở chởm đang lao sầm sập đến. Mặt trăng, vệ tinh trung thành đã âm thầm soi sáng những đêm đen của nhân loại suốt 4,5 tỷ năm qua. Nhìn khối đá khổng lồ ấy ngày một lớn dần, tôi không khỏi bồi hồi nhớ lại những thước phim tài liệu đen trắng sần sùi của năm 1969. Khi ấy, Neil Armstrong và phi hành đoàn Apollo 11 đã phải nhồi nhét bản thân trong một khoang lái chật chội, chịu đựng tiếng ồn khủng khiếp và những cơn rung chấn dữ dội của tên lửa Saturn V. Họ mang trên vai niềm kiêu hãnh và cả khát vọng ngàn năm của toàn bộ giống loài, dấn thân vào khoảng không mù mịt. Bọn họ đã mất đến 3 ngày 3 đêm ròng rã, vắt kiệt sức lực để vượt qua 384.400 km, chỉ để có thể đặt bước chân đầu tiên lên bề mặt bụi bặm ấy và cắm xuống một lá cờ. 3 ngày đằng đẵng, một hành trình vĩ đại đầy rủi ro và mồ hôi cho thứ mà chúng ta vẫn tự hào vinh danh là bước nhảy vĩ đại của nhân loại. Còn tôi lúc này thì sao? Cùng một khoảng cách xa xôi thăm thẳm ấy, tôi vừa lướt qua nó trong đúng 1,3 giây. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu. 1,3 giây. Nó chỉ là một cái chớp mắt chưa kịp hoàn thành, một nhịp đập vội vã của trái tim, một hơi thở nhẹ nhàng vừa hắt ra. Thậm chí tôi còn chưa kịp đưa tay lên chạm vào bảng điều khiển thì mặt trăng đã trượt ra phía sau đuôi tàu và chìm khuất vào bóng tối mênh mông. Những khoảng cách từng là rào cản bất khả thi của tổ tiên chúng ta, từng là giới hạn vĩ đại nhất của lịch sử, giờ đây chỉ còn là một tiếng tít vô thưởng vô phạt trên hệ thống định vị. Trái đất và mặt trăng, chiếc nôi êm ái của nhân loại, đã thực sự lùi sâu vào dĩ vãng. Nhưng tôi biết, ánh sáng có thể là chúa tể ở sân nhà, còn ở ngoài kia, vũ trụ là một con quái vật tham lam vô đáy về không gian. Chuyến đi này chỉ mới vừa bắt đầu mà thôi. Chỉ mới vài phút ngắn ngủi trôi qua kể từ khi tôi bỏ lại mặt trăng phía sau lưng. Xuyên qua khung cửa sổ, bóng tối của vũ trụ vẫn câm lặng và sâu thẳm. Nhưng ngay phía trước, một đốm sáng màu rỉ sét đang lớn dần lên với tốc độ chóng mặt. Bảng điều khiển báo hiệu chúng ta đang tiếp cận cột mốc thứ 2, sao Hỏa, hành tinh đỏ. Niềm khao khát cháy bỏng và cũng là nỗi ám ảnh vĩ đại nhất của nhân loại trong suốt đầu thế kỷ 21. Hàng thập kỷ trời, tổ tiên chúng ta đã nhìn lên bầu trời đêm, ngắm nhìn đốm sáng đỏ rực ấy và không ngừng mơ mộng về một ngôi nhà thứ hai. Những khối óc vĩ đại nhất, những nguồn tài nguyên khổng lồ của cả một hành tinh đã được đổ vào các chương trình không gian chỉ để giải quyết một bài toán duy nhất: làm sao để đưa con người vượt qua khoảng không tăm tối đó. Hãy nhớ lại những chiếc xe tự hành mỏng manh như Curiosity hay Perseverance. Chúng từng là những kỳ quan công nghệ tối tân nhất, mang theo hy vọng của cả một giống loài, nhưng đã phải trải qua một hành trình vô cùng khắc nghiệt. 7 tháng. Phải mất 7 tháng ròng rã trôi dạt trong vùng không gian hoang vu lạnh lẽo, bồn chồn chờ đợi 7 phút kinh hoàng, đâm xuyên qua bầu khí quyển mỏng manh của sao Hỏa để đáp xuống bề mặt đầy bụi. Và nếu con người bằng xương bằng thịt muốn đặt chân lên đó, họ cũng sẽ phải chịu đựng sự giam cầm tương tự trong những khoang tàu chật hẹp, đối mặt với luồng bức xạ vũ trụ chết người và sự teo cơ dần mòn trong môi trường không trọng lực suốt nửa năm trời. Một cái giá quá đắt cho một bước tiến. Vậy mà lúc này đây, trước mắt tôi, khối cầu đỏ ối với những chỏng băng địa cực trắng xóa ấy đang lướt qua cửa sổ chỉ như một trạm dừng chân ven đường. Đồng hồ đếm giờ của con tàu mới chỉ điểm đúng 3 phút. Vâng, 3 phút. Hơn 200 ngày vật lộn sinh tử của nền khoa học trái đất giờ được rút gọn lại bằng đúng khoảng thời gian để bạn đun sôi một ấm nước hay pha một tách trà nóng. Từ khoảng cách này, tôi thậm chí có thể nhìn thấy những cơn bão cát khổng lồ đang cuộn xoáy qua những hẻm núi Valles Marinis sâu thẳm
và tàn tích của siêu núi lửa Olympus Mons hùng vĩ đang dần trôi tuột về phía đuôi tàu. Thật kỳ lạ, sao Hỏa từng là biên giới cuối cùng trong tâm trí của rất nhiều người, là bến đỗ vĩ đại được kỳ vọng sẽ cứu rỗi nhân loại khỏi sự diệt vong. Nhưng khi bạn ngồi trên một cỗ máy di chuyển bằng chính tốc độ của ánh sáng, hành tinh đỏ bỗng trở nên thật nhỏ bé, cằn cỗi và cô độc. Nó không còn là một thế giới mới xa xôi, mà chỉ giống như một hòn sỏi nằm lăn lóc ở ngay trước hiên nhà chúng ta trong hệ mặt trời. Giấc mơ định cư vĩ đại ấy giờ đã chính thức được bỏ lại. Tốc độ ánh sáng không cho phép tôi chần chừ hay hoài niệm. Đích đến của chúng ta không nằm ở những hành tinh đất đá này. Đích đến nằm ở nơi ánh sáng cũng phải khuất phục. Nhật ký hành trình, tôi tiếp tục tiến về phía trước. Đã ngót nghét một ngày trôi qua kể từ khi tôi bỏ lại bầu khí quyển ấm áp của trái đất. Vận tốc ánh sáng đã đưa tôi lướt qua những gã khổng lồ khí của hệ mặt trời như Mộc Tinh và Thổ Tinh, biến chúng thành những bóng ma lờ mờ thoát ẩn thoát hiện bên ngoài cửa sổ. Bây giờ xung quanh tôi chỉ còn là một màu đen đặc quánh, bút giá và tĩnh lặng đến gai người. Ánh sáng rực rỡ của mặt trời quê hương giờ đây thu bé lại chỉ bằng một ngôi sao nhạt nhòa, hoàn toàn bất lực trong việc sưởi ấm vùng không gian hoang vu này. Nhưng ngay phía trước mặt, trên màn hình radar dò tìm của con tàu, tôi vừa bắt được một dải tín hiệu vô tuyến cực kỳ yếu ớt. Nó tít tít từng nhịp thưa thớt, mỏng manh và rời rạc, như hơi thở tàn tạ của một người già nua đang thoi thóp giữa cơn bão tuyết. Đó là Voyager 1, một cấu trúc kim loại chắp vá, mang theo một chiếc anten chảo và một chiếc đĩa vàng rực rỡ, đang lặng lẽ trôi dạt vô định trong vùng không gian liên sao lạnh lẽo. Nhìn đốm sáng nhỏ nhoi và lạc lõng ấy lọt thỏm giữa cõi hư vô bao la, tôi chợt thấy lồng ngực mình nghẹn lại. Hãy thử nghĩ về điều này mà xem. Voyager 1 rời bệ phóng vào năm 1977. Nó đã bay ròng rã không ngừng nghỉ suốt gần nửa thế kỷ, xuyên qua những cơn bão phóng xạ dữ dội, mượn lực hấp dẫn khổng lồ của các hành tinh để miệt mài lao đi với tốc độ hơn 61.000 km/h. Nó là vật thể nhân tạo đi xa nhất, là đại sứ vĩ đại nhất, là đỉnh cao của trí tuệ và lòng kiêu hãnh của loài người trong suốt kỷ nguyên khám phá không gian. Nửa thế kỷ ròng rã, một khoảng thời gian đủ để những đứa trẻ sinh ra lúc nó cất cánh, giờ đây đã lên chức ông bà, chỉ để nó có thể chạm đến ranh giới mờ nhạt chốn này. Thế mà, từ lúc tôi nhấn nút khởi động lõi động cơ ánh sáng, cho đến khi đuổi kịp vị anh hùng huyền thoại này, thời gian chỉ mới trôi qua vỏn vẹn 21 tiếng đồng hồ. 21 tiếng so với 50 năm ròng rã. Sự chênh lệch ấy tàn khốc và kinh ngạc đến mức khiến những nỗ lực vĩ đại nhất của quá khứ bỗng chốc trở nên thật nhỏ bé và đáng thương. Nhưng sự vĩ đại của Voyager không nằm ở tốc độ của nó, mà là nằm ở sự dũng cảm và niềm hy vọng vô bờ bến. Nó đã đơn độc đi vào bóng tối mà không hề có vé khứ hồi, mang theo chiếc đĩa vàng chứa đựng tiếng khóc trẻ thơ, bản nhạc của Beethoven và lời chào bằng 55 ngôn ngữ của nhân loại. Một bức thư tuyệt vọng gửi vào đại dương vũ trụ. Khi con tàu của tôi sượt ngang qua Voyager 1, tôi không hề giảm tốc độ. Sự chênh lệch vận tốc là 300.000 km một giây so với vỏn vẹn 17 km một giây, khiến chiếc tàu thăm dò huyền thoại ấy thoát hiện ra rồi lập tức chìm nghỉm vào màn đêm sâu thẳm phía sau chỉ trong 1/1000 của cái chớp mắt. Tôi thậm chí không kịp nói một lời tạm biệt. Kể từ giây phút này trở đi, sẽ không còn bất kỳ dấu vết nào của nhân loại ở phía trước mũi tàu nữa. Phía trước chỉ còn là lãnh thổ của sự vô danh, của những tảng băng khổng lồ vô tận và những bí ẩn chưa từng được thắp sáng. Ngủ ngon nhé, người bạn già dũng cảm. Tôi sẽ mang theo ngọn lửa khát vọng của bạn để đi đến tận cùng của thực tại. Bóng tối bên ngoài khung cửa kính lúc này đã đặc quánh lại đến mức dường như tôi có thể với tay ra và chạm vào nó. Sau khi bỏ lại Voyager 1 chìm sâu vào dĩ vãng, con tàu của tôi chính thức tiến vào đám mây Oort. Đây không phải là một hành tinh hay một vì sao, mà là một lớp vỏ bọc khổng lồ hình cầu, ranh giới tối tăm nhất và cũng là bức tường thành cuối cùng của hệ mặt trời. Radar quét không gian liên tục báo về những tín hiệu dồn dập. Xung quanh tôi, ẩn mình trong màn đêm tĩnh mịch có nhiệt độ gần với độ không tuyệt đối, là hàng nghìn tỷ tảng băng đá khổng lồ.
Chúng là những tàn tích nguyên thủy còn sót lại từ thuở Thái Dương hệ mới khai sinh, những bóng ma lạnh lẽo trôi dạt vô định trong im lặng suốt 4,5 tỷ năm qua. Một nghĩa trang vĩ đại chứa đầy những sao chổi chưa từng một lần được thắp sáng. Sự bao la của đám mây Oort là một thứ thách thức mọi giới hạn của trí tưởng tượng. Hãy thử lấy Parker Solar Probe làm thước đo, cỗ máy kỷ lục gia nhanh nhất mà nhân loại từng chế tạo, thứ có thể xé tỏa không gian với vận tốc lên tới 700.000 km/h. Nếu chúng ta ném nó vào khu vực này, cỗ máy kiêu hãnh ấy sẽ phải lê lết trôi dạt suốt 30.000 năm dòng dã mới mong bỏ qua được mép viền bên kia của đám mây băng giá. 30.000 năm, một khoảng thời gian đủ lâu để nền văn minh trái đất trỗi dậy, lụi tàn, rồi lại tái sinh thêm vài lần nữa, vùi lấp mọi ký ức về việc họ từng phóng con tàu ấy đi. Nhưng sự thật tàn nhẫn nhất mà tôi nhận ra vào giây phút này là ngay cả tốc độ ánh sáng cũng bắt đầu tỏ ra đuối sức. Với 300.000 km mỗi giây, tôi sẽ vẫn phải chôn chân ở vùng ven này mất hơn 1 năm dòng dã, chỉ để chính thức thoát khỏi lực hấp dẫn mờ nhạt của mặt trời. Không gian thật tàn nhẫn và tham lam. Tốc độ ánh sáng, thứ từng được ngợi ca là giới hạn tối thượng của vật lý, là đỉnh cao không thể vượt qua, giờ đây bỗng chốc trở nên chật vật và chậm chạp như một con rùa đang cố gắng bò ngang qua sa mạc mênh mông. Tôi không có hàng nghìn năm, cũng không muốn lãng phí thời gian ở ngay trước thềm cửa nhà. Để đi đến tận cùng của thực tại, di chuyển một cách vật lý trong không gian là một sự lãng phí. Đã đến lúc phải phá vỡ mọi quy tắc. Tôi đưa tay vuốt dọc theo dải điều khiển trung tâm, lõi động cơ ánh sáng nguội dần, nhường chỗ cho một tiếng gầm gừ trầm đục của động cơ lượng tử Warp. Không gian phía trước mũi tàu bắt đầu rung lên bần bật, vặn xoắn lại như một tấm lụa bị kéo căng đến mức rách toạc. Chúng ta không bay nữa, mà chúng ta sẽ ép vũ trụ phải lùi lại dưới chân mình. Tạm biệt hệ mặt trời, bước nhảy không gian, kích hoạt. Cảm giác bẻ cong không thời gian thực sự không giống bất cứ thứ gì mà một sinh vật bằng xương bằng thịt có thể mường tượng nổi. Khung cảnh bên ngoài cửa kính không còn lướt qua hay kéo giãn ra như khi tôi di chuyển bằng vận tốc ánh sáng nữa. Thay vào đó, toàn bộ vũ trụ dường như vỡ nát. Không gian bị cuộn gập lại dữ dội, giống như một bàn tay vô hình khổng lồ vừa túm lấy bức tranh chứa hàng tỷ vì sao và thô bạo vò nhàu nó lại chỉ trong một sát na. Tôi không bay xuyên qua vũ trụ, mà tôi đang ép hệ tọa độ của vũ trụ phải trượt qua bên dưới gầm tàu của mình. Lực đẩy lượng tử xé toạc lớp màn thực tại, tạo ra một đường hồng rực trắng. Không có âm thanh, không có cả khái niệm về thời gian, cho đến khi mọi thứ dừng lại đột ngột, hệt như lúc nó bắt đầu. Ánh sáng chói lòa tràn ngập buồng lái, tôi phải nheo mắt lại để thích nghi. Phía trước mũi tàu không còn là màn đêm đặc quánh của đám mây ô nữa. Chào mừng đến với Alpha Centauri, hệ sao lân cận gần nhất của chúng ta, nằm cách bậu cửa của hệ mặt trời đúng 4,3 năm ánh sáng. Xuyên qua lớp kính lọc bức xạ, tôi có thể nhìn thấy rõ ràng một vũ điệu rực rỡ của 3 mặt trời đang xoay vần quanh nhau trong một bản tango vĩnh cửu của lực hấp dẫn. Alpha Centauri A và B tỏa sáng rực rỡ như 2 viên ngọc khổng lồ màu vàng ong, trong khi Proxima bé nhỏ mờ ảo chập chờn ở phía xa. Một cảnh tượng ngoạn mục và kỳ vĩ đến ngạt thở. 4,3 năm ánh sáng, nghe qua thì thật khiêm tốn, nhưng khoảng cách đó từng là một vực thẳm tuyệt vọng đối với nền văn minh nhân loại. Nếu chúng ta nhồi nhét những phi hành gia dũng cảm nhất lên một con tàu vũ trụ tối tân nhất mà thế kỷ 21 từng mơ đến, họ sẽ phải trôi dạt trong bóng tối ròng rã 70.000 năm. Vâng, 70 thiên niên kỷ. Hãy thử nhắm mắt lại và cảm nhận sức nặng tàn nhẫn của con số đó. 70.000 năm trước, tổ tiên Homo sapiens của chúng ta vẫn còn đang co ro trong những hang động tăm tối, vừa mới học cách cọ sát những hòn đá để tạo ra ngọn lửa. 70.000 năm nữa, có lẽ đại dương trên trái đất đã cạn khô, hoặc nhân loại đã tuyệt diệt thành tro bụi từ lâu trước khi con tàu đó kịp đến đích. Một chuyến đi đòi hỏi sự hy sinh của hàng ngàn thế hệ sinh ra, lớn lên và chết đi trong những khoang kim loại lạnh lẽo, mà chẳng bao giờ được nhìn thấy một bầu trời thực sự. Thế mà lúc này đây, tôi vừa bước qua vực thẳm vĩnh hằng ấy trong một khoảnh khắc ngắn ngủi đến mức lồng ngực tôi chưa kịp thở ra trọn vẹn một nhịp. 4,3 năm ánh sáng bị nghiền nát thành một cái chớp mắt vô tri. Với sức mạnh của bước nhảy Warp, vũ trụ vĩ đại bỗng nhiên thu bé lại thành một sân chơi nằm trọn trong lòng bàn tay. Nhưng Alpha Centauri cũng mới chỉ là ngôi nhà hàng xóm sát vách.
nó chỉ là một hạt bụi nằm ở rìa ngoài của dải ngân hà bao la. Để thỏa mãn khao khát tìm kiếm tận cùng thực tại, tôi phải đi sâu hơn nữa, đâm xuyên vào trái tim của những kỳ quan huy hoàng nhất. Lõi động cơ lại bắt đầu gầm rừ rung lên. Nhật ký hành trình, chúng ta tiếp tục dẫn bước. Sau khi bỏ lại hệ sao láng giềng Alpha Centauri, tôi đã đẩy lõi động cơ Warp lên một mức năng lượng cao hơn. Cảm giác không gian bị xé rách và gập lại giờ đây đã trở nên mượt mà. Nhưng sự tĩnh lặng tuyệt đối bên trong buồng lái lại càng lúc càng mang đến một áp lực vô hình. Khung cảnh vừa hiện ra trước mắt tôi sau cú nhảy vọt không thời gian này không phải là một vì sao cô độc, cũng chẳng phải là một hành tinh đất đá cằn cỗi, mà là một trong những tuyệt tác nghệ thuật vĩ đại bậc nhất của tạo hóa. Chào mừng đến với cột trụ kiến tạo, Pillars of Creation, nằm sâu bên trong lõi của tinh vân đại bàng. Tôi đang lơ lửng ngay trước mặt 3 ngọn tháp khổng lồ làm từ bụi và khí gas, cuồn cuộn vươn lên giữa không gian hư vô như những ngón tay của một vị thần đang vươn ra từ cõi vĩnh hằng. Không một ngôn từ hay bảng pha màu nào của con người có thể lột tả hết được sự rực rỡ này. Những dải màu đỏ gắt của phân tử hydro, ánh lục lam huyền ảo của oxy và lưu huỳnh đan xen hòa quyện vào nhau, cuộn xoáy trong một vũ điệu ma mị và chói lòa đến mức làm tôi hoa cả mắt. Những đám mây bụi vũ trụ này đặc quánh và khổng lồ đến độ chỉ tính riêng phần chóp của đỉnh cột trụ cao nhất cũng đã trải dài tới nhiều năm ánh sáng. Ở sâu bên trong những cái kén bụi tăm tối và dày đặc đó, hàng ngàn, hàng vạn vì sao sơ sinh đang rực cháy. Đây chính là chiếc nôi của vũ trụ, là vườn ươm khổng lồ, nơi phôi thai của những thế giới mới đang bắt đầu hình thành. Khoảng cách hiện tại trên hệ thống định vị nhấp nháy báo hiệu 7.000 năm ánh sáng tính từ trái đất. 7.000 năm. Đứng trước kỳ quan này, tôi chợt nhận ra nghịch lý trớ trơn và tàn nhẫn của thời gian. Khi những chiếc kính viễn vọng không gian vĩ đại như Hubble hay James Webb chụp lại được những bức ảnh kinh điển về khối tinh vân này để mang về cho thế giới ngắm nhìn, thứ mà loài người đang say sưa ca tụng thực chất chỉ là những bóng ma của quá khứ. Ánh sáng từ những vì sao này đã phải mất tới 7 thiên niên kỷ miệt mài bay xuyên qua bóng tối mới có thể chạm đến võng mạc của chúng ta. Điều đó có nghĩa là hình ảnh rực rỡ trên sách báo thực ra là dung mạo của cột trụ kiến tạo từ cái thời điểm nền văn minh lưỡng hà vừa mới phôi thai, khi những viên gạch bùn đầu tiên của loài người nguyên thủy mới bắt đầu được xếp lên nhau. Nếu gửi một phi thuyền tối tân của thế kỷ 21 đến đây, thời gian để nó chạm tới rìa của đám mây bụi này có lẽ còn dài hơn cả tuổi thọ dự kiến của chính mặt trời. Còn tôi, nhờ cỗ máy bẻ cong thực tại này, tôi đang chiêm ngưỡng chân lý ở ngay thì hiện tại, không qua lăng kính, không qua bộ lọc vi sóng, mà là sự thật đang hiển hiện sừng sững bên ngoài ô cửa sổ trong suốt. Đứng giữa vườn ươm vĩ đại này, một cuộc đời vội vã trăm năm của con người thậm chí không bằng một cái chớp mắt vô tình của một hạt bụi vũ trụ. Đẹp đẽ, huy hoàng, nhưng cũng thật tàn nhẫn làm sao. Tôi hít một hơi thật sâu, ghi tạc cảnh tượng choáng ngợp này vào võng mạc. Nhật ký hành trình, tôi chưa muốn dừng lại. Tọa độ tiếp theo, trái tim của dải ngân hà. Động cơ lượng tử, kích hoạt. Sau khi rời khỏi chiếc nôi ươm sao tĩnh lặng, tôi điều chỉnh lại hệ thống định vị và hướng mũi tàu đâm thẳng vào trung tâm của dải ngân hà. Khoảng cách hiện tại, 26.000 ánh sáng. Càng tiến sâu vào vùng lõi thiên hà, mật độ các vì sao càng trở nên đặc quánh một cách đáng sợ. Ánh sáng của hàng chục triệu mặt trời rả cỗi chen chúc nhau, tạo thành một quầng sáng trắng xóa rực rỡ đến mức tấm chắn bức xạ của tàu phải gồng mình hoạt động hết công suất. Nhưng rồi, ở ngay chính giữa cái vùng không gian rực sáng chói lòa ấy, lại tồn tại một thứ bóng tối tuyệt đối và câm lặng. Chào mừng đến với Sagittarius A sao, trái tim hắc ám của thiên hà chúng ta. Phía trước mắt tôi không phải là một vật thể có thể nhìn thấy bằng mắt thường, mà là một vùng không gian bị uốn cong đến mức dị dạng, vặn xoắn như một cơn ác mộng của toán học. Một hố đen siêu khối lượng. Hãy tưởng tượng khối lượng của 4 triệu mặt trời bị nghiền nát, ép chặt và nhồi nhét vào một điểm kỳ dị vô hình vô hạn. Bao quanh cái vực thẳm đen ngòm ấy là một đĩa bồi tụ khổng lồ tạo bởi plasma và khí ga siêu nóng đang xoay tít với vận tốc kinh hoàng.
Chúng rực lên một màu cam đỏ chết chóc, gào thét và ma sát vào nhau trước khi bị hút tuột qua chân trời sự kiện, ranh giới cấm kỵ, nơi mà ngay cả ánh sáng cũng không thể nào trốn thoát. Lực hấp dẫn ở đây khủng khiếp đến mức không thời gian bị bẻ cong thành một cái phễu sâu thẳm vô tận. Nếu chúng ta dùng công nghệ tối tân nhất của thế kỷ 21 để chế tạo một con tàu, nó sẽ phải lết dong dã hàng tỷ năm để tới được đây. Và ngay cả khi đến nơi, nó sẽ bị kéo giãn và nghiền nát thành từng hạt hạ nguyên tử bởi lực thủy triều tàn bạo trước khi kịp truyền đi một tín hiệu cầu cứu thoi thóp về trái đất. Thế nhưng lúc này, tôi đang hiên ngang đứng ở rìa của con quái vật ấy. Lõi động cơ lượng tử đang bao bọc con tàu bằng một trường nghịch đảo lực hấp dẫn, một bong bóng cách ly hoàn toàn với thực tại bên ngoài. Lực hút tàn độc của hố đen, thứ có thể nuốt chửng cả một hệ mặt trời, lại chẳng thể làm rung rinh nổi ly cà phê đang đặt trên bảng điều khiển của tôi. Đứng trước sự hủy diệt tuyệt đối này, tôi bỗng cảm thấy một sự kính sợ tột cùng, xen lẫn niềm kiêu ngạo hoang đường. Tầm ngân hà đã ở dưới gầm tàu tôi, nhưng nơi này vẫn chỉ là khuôn viên của ngôi nhà chúng ta. Tôi cần một cú nhảy lớn hơn nữa để thoát ra khỏi hòn đảo vũ trụ này. Tôi vừa thực hiện cú nhảy vĩ đại nhất kể từ lúc bắt đầu chuyến đi xé rách thời gian này. Khi con tàu vừa thoát khỏi đường hầm lượng tử, màn hình phía sau lưng tôi hiển thị một cảnh tượng khiến hơi thở tôi gần như ngừng bặt. Dải ngân hà, quê hương bao bọc toàn bộ lịch sử nhân loại, hệ mặt trời và cả con quái vật Sagittarius A hồi lúc nãy, giờ đây chỉ còn là một chiếc đĩa xoắn ốc phát sáng mờ ảo, nằm trơ trọi giữa biển đêm. Lần đầu tiên, tôi thực sự bị ném ra khỏi nhà, trôi dạt trong vùng không gian liên thiên hà mịt mùng, nơi khoảng cách không còn được đo đếm bằng số năm ánh sáng nhỏ nhoi nữa, mà là hàng triệu năm ánh sáng. Và ngay ở phía trước mũi tàu, lấp đầy toàn bộ khung kính viễn vọng trong suốt, là một kỳ quan khổng lồ đang từ từ xoay vòng trong bóng tối vĩnh hằng. Thiên hà tiên nữ Andromeda. Khoảng cách trên đồng hồ báo chỉ 2,5 triệu năm ánh sáng. Nếu như dải ngân hà của chúng ta chứa khoảng 300 tỷ ngôi sao, thì Andromeda là một gã khổng lồ vĩ đại với sức chứa lên tới hơn 1.000 tỷ mặt trời. Những dải nhánh xoắn ốc vĩ đại của nó cuộn trào bụi khí và ánh sáng xanh biếc rực rỡ của những vì sao trẻ, tạo nên một vầng hào quang huy hoàng, kiêu hãnh vắt ngang qua khoảng không vô tận. Khoa học trái đất từng tính toán rằng Andromeda và ngân hà đang bị sức hút từ lực hấp dẫn kéo lao vào nhau với vận tốc hàng trăm ngàn km mỗi giờ. Khoảng 4 tỷ năm nữa, một vụ va chạm ở cấp độ vũ trụ sẽ xảy ra, một vũ điệu hủy diệt và hòa trộn hai hòn đảo khổng lồ này làm một. Để đến được đây bằng tàu vũ trụ thông thường, một phi hành đoàn sẽ phải mất hàng ngàn tỷ năm. Thời gian đó dài đến mức có lẽ toàn bộ các vì sao trong vũ trụ đã nguội lạnh và tàn lụi thành những khối than hồng trước khi họ kịp nhìn thấy rìa ngoài của Andromeda. Một vực thẳm thời gian tàn nhẫn không thể vượt qua. Thế mà sức mạnh của bước nhảy warp đã biến 2,5 triệu năm ánh sáng thành một cái nháy mắt hững hờ. Tuy nhiên, điều khiến tôi rùng mình lúc này không phải là quyền năng vô hạn của cỗ máy tôi đang lái, mà là sự cô đơn khủng khiếp của quy mô. 1.000 tỷ ngôi sao đang rực cháy trước mặt tôi, hàng nghìn tỷ hành tinh đang xoay quanh chúng. Liệu có bao nhiêu nền văn minh ngoài kia cũng đang ngước nhìn lên bầu trời đêm của họ, nhìn về phía vệt sáng mờ nhạt của ngân hà và khắc khoải tự hỏi liệu họ có đơn độc trong cõi đời này hay không? Tôi chỉ là một hạt bụi lướt qua những hòn đảo ánh sáng này. Động cơ đã tái nạp, nhật ký hành trình, chúng ta tiếp tục chìm vào vùng biển sâu. Hệ thống định vị của con tàu vừa phát ra một tiếng bíp dài, báo hiệu ngưỡng quá tải của các thuật toán đo lường không gian. Tôi đã ép lõi động cơ lượng tử hoạt động vượt mức giới hạn, thực hiện một bước nhảy vĩ đại nhất, bỏ lại đằng sau mọi khái niệm về khoảng cách mà bộ não con người có thể dung nạp. Đồng hồ tọa độ hiện lên một con số vô hồn, 250 triệu ánh sáng cách xa trái đất. Ở cái quy mô điên rồ này, sự tồn tại của những hành tinh, những ngôi sao hay thậm chí là cả những hòn đảo vũ trụ khổng lồ như Andromeda, tất cả đều bị nghiền nát thành cõi vô hình. Khung cảnh hiện ra trước mắt tôi lúc này không còn là những dải thiên hà rực rỡ mang hình xoắn ốc nữa. Chào mừng đến với Laniakea. Trong ngôn ngữ Hawaii cổ đại của loài người, Laniakea có nghĩa là thiên đường bao la, và quả thật nó là một thiên đường mang vẻ đẹp khiến người ta phải khiếp sợ. Xuyên qua lăng kính viễn vọng mở rộng tối đa, tôi không nhìn thấy những điểm sáng đơn lẻ, mà là một cấu trúc khổng lồ, phức tạp đan xen vào nhau, giống hệt như một mạng lưới neuron thần kinh rực rỡ trong não bộ của một gã khổng lồ.
hàng trăm nghìn thiên hà, mỗi thiên hà chứa hàng trăm tỷ mặt trời, giờ đây chỉ còn là những hạt bụi phát sáng li ti nối kết với nhau bằng những sợi tơ vật chất tối, tạo thành một mạng nhện ánh sáng vĩ đại. Dải ngân hà của chúng ta ư? Nó chỉ là một điểm ảnh nhạt nhòa, vất vẳng nằm ở một rìa nhánh mỏng manh xó xỉnh nào đó của cái cấu trúc thần kinh khổng lồ này. Từ góc nhìn này, một cảm giác nghẹt thở và bất lực bóp nghẹt lấy lồng ngực tôi. Toàn bộ nền văn minh nhân loại, mọi cuộc chiến đẫm máu để tranh giành từng tấc đất hoang tàn, mọi triết lý vĩ đại, những giấc mơ cuồng vọng nhất của các vị hoàng đế, tất cả gộp lại cũng không bằng sức nặng của một hạt nguyên tử trôi dạt trong cái mạng nhện vô tận này. Sự kiêu hãnh của loài người chẳng qua là một tiếng vọng hão huyền và vô nghĩa. Thế giới toán học của chúng ta, những định luật vật lý mà chúng ta sùng bái bấy lâu, dường như đã bắt đầu rạn nứt trước quy mô của đấng tạo hóa. Nhưng ngay lúc này, một linh cảm kỳ lạ chạy dọc sống lưng tôi. Cấu trúc mạng lưới của Laniakea trông quá có tổ chức. Nó không giống một hệ quả của những vụ nổ mù quáng. Nó giống như một phần của một thứ gì đó lớn hơn rất nhiều. Nhật ký hành trình, năng lượng dự trữ đã cạn. Tôi sẽ thực hiện bước nhảy cuối cùng, xuyên qua bức tường của thực tại. Đây có lẽ sẽ là đoạn ghi âm cuối cùng. Tôi đã khóa tọa độ vào điểm tận cùng của vũ trụ quan sát được. 13,8 tỷ ánh năm. Con tàu lao thẳng vào bức tường ánh sáng rực đỏ của bức xạ nền vi sóng. Đó là thứ tàn dư ánh sáng cổ xưa nhất, là màn sương mù dày đặc của vụ nổ Big Bang, ranh giới cấm kỵ mà không một thứ gì được phép vượt qua. Vỏ tàu rung lên bần bật, những tiếng kim loại giết gào như sắp nát vụn, và rồi mọi thứ đột ngột câm bặt. Hệ thống lực đẩy lượng tử tắt ngúm, máy đo thời gian trên bảng điều khiển đông cứng ở con số không tròn chỉnh. Các định luật vật lý vừa chính thức sụp đổ. Tôi đã đâm xuyên qua lớp vỏ ngoài cùng của vũ trụ. Tôi đã chuẩn bị tâm lý cho việc bị nuốt chửng bởi một khoảng không hư vô lạnh lẽo, hoặc bị nghiền nát trong một cỗ máy lượng tử đa vũ trụ nào đó. Nhưng không, sự thật trước mặt tôi lúc này vượt qua mọi giới hạn tăm tối nhất của sự điên rồ. Không gian bên ngoài này không hề trống rỗng. Nó đang co bóp. Toàn bộ vũ trụ 14 tỷ năm tuổi của chúng ta, chứa đựng hàng tỷ thiên hà rực rỡ, nhìn từ bên ngoài lại mang hình hài của một khối cầu sinh học khổng lồ đang đập từng nhịp nhàng. Nó phát ra ánh sáng mờ ảo, giống hệt như một tế bào đơn lẻ rực sáng, và nó không hề đơn độc. Bao quanh cái tế bào chứa quê hương chúng ta là vô số những khối cầu tế bào khổng lồ khác, nối với nhau bằng những mạch pháo ánh sáng cuồn cuộn ánh sáng chói lòa, trải dài vô tận, tạo thành một vùng không gian sinh học tột cùng vĩ đại. Trời ơi, vũ trụ không phải là một cõi hư vô vô tri vô giác, nó đang thở. Toàn bộ lịch sử 14 tỷ năm của nhân loại, mọi niềm vui nỗi buồn, mọi sự kiện vĩ đại nhất từ trước đến nay, hóa ra chỉ là một chuỗi phản ứng sinh hóa nhỏ nhoi, diễn ra bên trong một tế bào cực nhỏ của một sinh vật sống mà ngôn từ không thể gọi tên. Chúng ta cứ ngỡ mình đang đi tìm điểm tận cùng của không gian, nhưng thực chất chúng ta đang lang thang bên trong cơ thể của đấng tạo hóa. Và ngay lúc này, ở phía xa vô tận của cái cõi không gian rực sáng ấy, một bóng đen khổng lồ đang cựa mình. Một thứ gì đó to lớn hơn hàng triệu dải ngân hà cộng lại đang từ từ chuyển động. Một khe nứt khổng lồ mở ra. Không, đó không phải là khe nứt, đó là một con mắt. Một con mắt vĩ đại đang chậm chậm mở ra từ trong màn sương ánh sáng. Và Ngài ấy vừa nhìn thấy tôi.